Xin chào mọi người, bữa nay mình có kết hợp giữa một chiếc CPU i5 12400F cộng RTX 3060 12GB kèm thêm một bộ vỏ ES1 trắng. Và bây giờ mình cùng vào xem bộ combo này có gì đặc biệt nha. Về phần test hiệu năng thì con game đầu tiên thì mình sẽ lựa chọn đó là một tựa game Black Witch Wukong. Mình đang thiết lập đồ họa ở mức cao. FPS hiện tại đang đưa ra là từ 55 đến 70, một mức FPS khá là tốt, đủ để anh em có thể trải nghiệm được con game này rồi. Qua tựa game PUBG PC, một tựa game bắn súng sinh tồn rất là phổ biến. Về cấu hình này thì vẫn giữ sức kéo ở mức medium của tựa game này luôn. Nhẹ hơn thì có Valorant, cũng là tựa game bắn súng sinh tồn. Mình để ở chế độ max setting, FPS sẽ dao động từ tầm khoảng 250 đến 400 FPS. Ngoài ra khi anh em mua PC bên mình vẫn được tặng kèm bàn phím, chuột, lót chuột và 5 make up nặng và một cặp loa mini anh em nha. Hỗ trợ lắp đặt tại nhà cho anh em cần build PC thì inbox mình.